Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Gia Mẫn Baccarat. Hôm nay Mẫn vẫn tiếp tục con tool VIP tự động nha mọi người. Và hôm nay Mẫn sẽ mang lại cho mọi người là tool dự đoán thắng 10 tay liên tục. Mọi người cùng đón xem hết clip để xem là tool nó có dự đoán được thắng 10 tay liên tục không nha. Và vốn của Mẫn từ 4M9 sẽ lên được bao nhiêu nha mọi người. Và mọi người ai mà muốn sử dụng con tool này thì cứ nhắn kiếm Mẫn ở trên màn hình. Hiện tại là đang có chương trình sử dụng dùng thử hoàn toàn miễn phí á. Mọi người có thể kiếm Mẫn trên màn hình nha. Và có thể bấm đăng ký kênh, tại vì tầm từ 3 tới 5 ngày Mẫn sẽ cho ra một clip về cái tỷ lệ tool này. Mọi người nhìn tỷ lệ nó chính xác như thế nào thì mọi người cũng qua kênh của Mẫn xem những video clip trước, xem tỷ lệ của nó có ok không nha. Bye bye mọi người.